hôm trước thời xưa có nhắc đến bài hát bất hủ bài thánh ca buồn được vang lên mỗi dịp noel về được sáng tác bởi nhạc sĩ nguyễn vũ và rất nhiều độc giả biết đến ca khúc vùng biển trời và màu áo em được sáng tác bởi nhạc sĩ nguyễn vũ và nhạc sĩ mặc thế nhân được biết hai nhạc sĩ là bạn thân trong ban văn nghệ hải quân thời đó làm việc cùng nhau và là bạn thân của nhau nên hai nhạc sĩ đã góp côn tạo nên bài hát để đời trong đó nhạc sĩ nguyễn vũ là sáng tác chính còn nhạc sĩ mặc thế nhân góp phần chỉnh sửa hoàn thiện Bài hát thời đó được hải quân và các thủy thủ ngư dân thời đó rất ưa chuộng bởi cuộc sống của họ gắn liền với biển đầy sóng và gió. Giữa biển cả mênh mông vô tận sau những lúc hiểm nguy đầy sóng gió và những lúc bình lặng của biển đó là nỗi nhớ nhà, nhớ em ra giết. Thành đô xa lắm giờ anh ngồi đây nhớ nhiều mà biết nói gì. Có buồn không em những chiều tan trường không ai đưa đón bước em đi. Đó dường như là nỗi buồn, nỗi nhớ của người lính đối với người em gái nơi thành đô, nhớ những buổi chiều đưa đón và bây giờ không thể làm được nữa vì non nước còn binh nào. Và cũng không quên hẹn em gái, chờ anh em nhé, hẹn em ngày mai có người nhặt hoa sóng về. Những lời bài hát như đi trong tâm can của người lính vậy, nói lên nổi nhớ nhà, nhớ em và gia đình, quê hương. Ước hẹn một ngày non nước hết bi, ngân hàng đau. Những hy si, ngân hàng không nói hết bằng lời, xin được phép gửi tình thương mến và sự kính trọng đến các anh, những trái tim quả cảm kiên cường với màu áo trắng vượt trên biển sóng trùng khơi.